Hệ thống thì em cũng xin mọi người một vài phút để em có thể giới thiệu những cái thành phần, những cái loa, những cái thiết bị mà tụi em sẽ trình diễn đến mọi người trong ngày hôm nay. Thì đầu tiên thì đó chính là loa. Thì mẫu loa mà tụi em sử dụng để trình diễn đó chính là AIDA đến từ thương hiệu Sonusfaber. Thì mẫu AIDA này rất là đặc biệt bởi vì đây là AIDA 2 phiên bản SE. Thì nó sở hữu một cái lớp da đến từ một cái thương hiệu da thuộc của Ý, có tuổi đời là 140 năm rồi, tên là McIntosh. Thì đây là một thương hiệu mà mọi người có thể tìm thấy ở trên những cái dòng nội thất cao cấp, hoặc là ở những cái dòng siêu xe như là Rolls Royce hay là Maserati. Vâng, thì đó là cái điểm đặc biệt của cái mẫu loa của tụi em ngày hôm nay. Và cái mẫu loa này thì chỉ có 12 cặp trên toàn thế giới này. Dạ. Tiếp theo là cái hệ thống trình diễn. Thì ở đây tụi em sử dụng hệ thống của McIntosh. Và điểm nổi bật ở trong cái hệ thống này đó chính là mẫu MC 2.1 kW này. Thì tại sao là đặc biệt? Thì đây là mẫu Power Amp bán dẫn, có công suất là 2000W trên một kênh và được thiết kế là 3 khối. Nó cũng được thiết kế để mang 2 ngõ input. Thì tại sao em nói 2 ngõ input lại là đặc biệt? Bởi vì cái mẫu mà tụi em đang sử dụng ở đây chính là mẫu C12000, cũng là của nhà McIntosh luôn. Thì mẫu C12000 này á, nó là một cái mẫu gọi là âm ly preamp tích hợp cả đèn và bán dẫn. Có nghĩa là ở trong này nó làm một con preamp đèn và một con preamp bán dẫn luôn. Thì mọi người có thể lựa chọn giữa đèn và bán dẫn qua lại để mà mọi người có thể hát phù hợp với thể loại nhạc, hoặc là phù hợp với gu của mình. Tuy nhiên nếu mà mọi người sử dụng một cái bao mà chỉ có một ngõ input đó, thì cái việc chuyển đổi nó sẽ hơi phức tạp một chút, tại vì mọi người sẽ phải thao tác ở phía sau, phải rút dây ra rút dây lại. Thì cái mẫu MC 2.1 kW này nó cung cấp cho mọi người 2 ngõ input để mà mọi người có thể chuyển đổi giữa đèn và bán dẫn qua lại chỉ bằng một cái nút gạch ở đây. Được không? Thì bây giờ là tụi em đang để là pre bán dẫn, và bao cũng là bao bán dẫn luôn. Về cái nguồn phát á, thì tụi em ở đây có sử dụng mẫu MCD 12000 cũng là từ nhà McIntosh. Thì thiết kế này cũng là thiết kế mà vừa đèn vừa bán dẫn. Về mâm than thì tụi em sử dụng mâm than của SMM, một thương hiệu đến từ Anh Quốc. Và đầu kim thì tụi em sử dụng đầu kim DS Audio, đầu kim quang học đến từ thương hiệu Nhật Bản. Về phần stream thì tụi em sử dụng thiết bị đến từ thương hiệu LINN, thương hiệu đến từ Scotland. Và đó là những thiết bị mà tụi em sẽ sử dụng trong hệ thống hôm nay. Và đầu tiên thì tụi em sẽ biểu diễn một vài bài hát trên chiếc đĩa than SME. Everything is made from dreams. Time is made money, slow and sweet. Only the fools know what it means. Temptation, temptation, temptation. I can't resist. Well, I know that he is made of smoke, but I've lost my way. He knows that I am broke.
kid. Now confusion is oh so clear. Temptation, temptation, temptation. I can't resist. Good morning is what she said. Sweet candy before we get out of bed, and good loving to brighten up the day. Just a little something to get you on your way. It's a beautiful life when you love another. A beautiful life when you rediscover a pleasant surprise when you open your eyes and it feels like the first time. It's a beautiful life. Cool water is running over me. Sweet sister, you bring me to my knees, and I'll keep dreaming of you and all that you do to me. It's a beautiful life when you love another. A beautiful life when you rediscover a pleasant surprise when you open your eyes and it feels like the first time. It's a beautiful life. It's a beautiful life. Hey. Good morning is what she said. Sweet candy before we get out of bed, and good loving to brighten up the day. Just a little something you're on your way. It's a
beautiful life when you love another, a beautiful life when you rediscover a pleasant surprise when you open your eyes and it feels like the first time. It's a beautiful life. It's a beautiful life. It's a beautiful life. Càng hay đúng không? Nếu đó xe to đúng không? Dạ, và đó là đĩa than. Thì bây giờ tụi em sẽ chuyển qua phần CD và chúng ta sẽ đến với một bản nhạc giao hưởng.
tiếp tục vẫn là cảm ơn mọi người, tiếp tục vẫn là CD và tụi em sẽ đẩy cái không khí sôi động lên thêm một chút nữa bằng biểu diễn guitar. Rớt người. Are you fucking ready?
bài hát ở trên stream của LINN. Và như lúc nãy em nói thì với bộ hệ thống này chúng ta có thể đổi giữa pre đàn và pre bán dẫn. Thì với bài hát tiếp theo em sẽ làm dịu không khí lại một chút, và tụi em cũng sẽ trình diễn bài hát này với pre đàn của McIntosh để mọi người có thể trải nghiệm thử. Thì sau đây sẽ là bài hát You Raise Me Up. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. Game thì mất mạng. Lớp này. Do sự cố mạng cho nên là tụi em sẽ thay thế bằng đĩa than. Dạ. Giờ thì tụi em sẽ chơi một bản nhạc Việt. Đây là bài hát tên là Ước Mơ Của Mẹ, được trình diễn bởi ca sĩ Đông Mai Hương. Này là bán hết thì về bán hết thì mua. Mười mấy tỷ về 3,5 tỷ. Tôi lấp về tôi trong suy nghĩ. Đất là đường. Con hỏi ước mơ của mẹ thế nào? Đã quá lâu chẳng còn ai hỏi mẹ như thế. Suýt chút nữa mẹ cũng quên mình từng thế nào. Cũng có ước mơ, mơ được sống cuộc đời riêng mình. Khi con bé mẹ ước sau này lớn lên, mẹ sẽ tung bay đi khắp trên trời nhân thế. Rồi bỗng nhiên một ngày trong mẹ có con, ước muốn khi xưa
bao giờ. Mẹ cũng quên dần quên ước mơ của mẹ là gì. Mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Vài năm trước mẹ vẫn thấy con đùa vui trước sân, thế mà giờ đây con lớn hơn sau ngần năm ấy. Rồi con cũng có ước mơ riêng mình, và con cũng cố gắng theo hết mình. Con ơi, hãy ước mơ thay phần mẹ. Mẹ cũng quên dần ước mơ của mẹ là gì. Mẹ vẫn đang bận lo làm sao có một bữa cơm no. Ngoài kia thế giới bao la rộng lớn, còn thế giới của mẹ chính là con, là niềm vui của con, là ngôi nhà, là gia đình. Mẹ chẳng bao giờ tin bé con của mẹ ngày ấy. Vừa chớp mắt vài giây con đã lớn như thế này. Giờ con đã đứng ngay trước mẹ đây, và con đã chứng minh cho mẹ thấy rằng con đã lớn khôn. Mẹ vui lòng, mẹ vui lòng. Ước muốn khi xưa mẹ cất lại như một kỷ niệm. Bài hát vừa rồi cũng kết thúc cái set diễn của tụi em ạ. Dạ, cảm ơn mọi người đã lắng nghe và cảm ơn mọi người. Nếu mọi người có câu hỏi thắc mắc hay là cần em hỗ trợ gì tụi em vẫn sẽ ở đây.